áp lực công việc, những deadline không ngừng nghỉ, chắc chắn chúng ta ai cũng từng trải qua cảm giác quá tải rồi đúng không? Nhưng hôm nay, hãy tạm gác lại những căng thẳng thường nhật để cùng lật lại lịch sử một chút. Chúng ta sẽ xem cách một phép màu quân sự không tưởng trong lịch sử lại đang nắm giữ chiếc chìa khóa vàng giúp giải quyết triệt để vấn đề kiệt sức nơi công sở ngày nay. Nào, chào mừng mọi người đến với bài phân tích hôm nay. Vấn đề cốt lõi mà giới công sở hiện đại đang đau đầu chính là đây. Làm thế nào để gánh vác một núi công việc khổng lồ, xử lý hàng tá dự án cùng lúc mà không bị vắt kiệt sức lực? Ok, cùng đi sâu vào vấn đề này bằng cách soi mình vào một tấm gương lịch sử vĩ đại nhé. Để hiểu về nghệ thuật vượt qua áp lực cực độ, không có nghiên cứu điển hình nào hoàn hảo hơn chiến dịch thần tốc năm 1789 của Hoàng đế Quang Trung. Nhìn vào những con số này đi mọi người, sự chênh lệch thực sự là không tưởng. Đội quân Tây Sơn chỉ có khoảng 100.000 người, lại phải đối đầu trực diện với lực lượng viễn chinh khổng lồ lên tới 290.000 quân. Về mặt logic quân sự thời bấy giờ, đây hoàn toàn là một nhiệm vụ bất khả thi. Thế nhưng, lịch sử đã chứng minh, họ chỉ mất đúng 5 ngày của dịp Tết Kỷ Dậu để giành chiến thắng rực rỡ. Vậy thì, rút cuộc sức mạnh nào đã làm nên điều đó? Để giải mã cú sốc lịch sử này, chúng ta cần nhìn qua lăng kính tâm lý học. Sức mạnh kỳ diệu đó bắt nguồn từ một hiện tượng tâm lý cực kỳ thú vị. Nó được gọi là hiệu ứng Pygmalion. Hiểu một cách đơn giản thì đây là một dạng lời tiên tri tự ứng nghiệm. Khi một người lãnh đạo tin tưởng tuyệt đối và đặt kỳ vọng cao vào đội ngũ của mình, niềm tin đó sẽ lan tỏa, biến đổi nhận thức và trực tiếp đẩy hiệu suất công việc lên mức tối đa. Hiện tượng này đúng với các tướng lĩnh thời xưa và tất nhiên hoàn toàn chính xác với các nhà quản lý trong kỷ nguyên hiện đại của chúng ta. Nếu chúng ta coi bài lời dụ nổi tiếng của Hoàng đế Quang Trung tại phòng tuyến Tam Điệp là một cuộc họp khởi động dự án ở thời hiện đại, thì đây quả thực là một buổi kick-off vô cùng xuất sắc. Lời lẽ của ông không chỉ đưa ra mục tiêu rõ ràng mà còn khơi dậy niềm tin mãnh liệt, lập tức tái thiết lập hoàn toàn tâm lý và mô hình tư duy của từng người lính ngay tại thời điểm đó. Điểm thực sự thú vị ở đây là cách vòng lặp Pygmalion này vận hành trên thực tế. Mọi thứ bắt đầu từ niềm tin bất diệt của vị chủ tướng về việc sẽ chiến thắng trong đúng 5 ngày. Niềm tin này dẫn đến hành động cụ thể là áp dụng những chiến thuật hành quân thần tốc. Từ đó, người lính tiếp nhận, tự hình thành tinh thần quyết tử và cuối cùng chuyển hóa thành một sức bền thể chất phi thường, vượt xa mọi giới hạn thông thường của con người. Và khoa học thần kinh hiện đại đã chứng minh được sự kỳ diệu này. Các nghiên cứu chỉ ra rằng, kỳ vọng cao thực sự giúp não bộ chúng ta phản xạ nhanh hơn. Thời gian xử lý nhận thức giảm từ 300 ms xuống chỉ còn 200 ms. Tức là tốc độ di chuyển phi thường trên chiến trường thực chất được châm ngòi từ chính tốc độ xử lý ưu việt bên trong não bộ. Nhưng mọi người biết không, sự nhạy bén của một cá nhân thôi thì chưa đủ. Phải có một chất xúc tác khác để đồng bộ hóa cả một đạo quân hàng vạn người đang di chuyển. Chúng ta gọi đó là dòng chảy tập thể hay group flow. Không giống như việc chúng ta tự ngồi làm việc tập trung một mình đâu nhé. Dòng chảy tập thể đòi hỏi cả đội ngũ phải đồng bộ với nhau cực kỳ chính xác chung một mục tiêu và liên tục phản hồi cho nhau. Và chiến trường sinh tử chính là nơi bộc lộ rõ nét nhất năng lượng khổng lồ của trạng thái này. Minh chứng rõ rệt nhất cho dòng chảy này chính là kỹ thuật hành quân luân phiên võng 3 người. Cứ 2 người khiêng thì một người được ngủ để phục hồi thể lực và họ liên tục xoay vòng. Nghĩ đi nghĩ lại thì, việc phải xử lý deadline ở văn phòng dường như vẫn còn nhẹ nhàng chán so với việc đi bộ liên tục 500 cây số bằng chiếc võng dã chiến này mọi người nhỉ. Bất ngờ hơn nữa là, ngay cả trong những lúc thể lực và tinh thần bị vắt kiệt nhất, bộ não con người vẫn giữ lại được khả năng thích ứng đáng kinh ngạc. Việc ngủ luân phiên trên chiếc võng đó không chỉ đơn thuần là cho cơ bắp nghỉ ngơi. Theo khoa học, cấu trúc phục hồi có tổ chức này giúp bảo toàn một hợp chất sống còn trong não gọi là NAA. Việc duy trì được lượng NAA ổn định sẽ giúp bảo vệ trí thông minh linh hoạt. Nhờ có nó, quân đội Tây Sơn vẫn giữ được sự nhạy bén để liên tục đổi mới, giải quyết các vấn đề phức tạp ngay giữa lúc dầu sôi lửa bỏng. Điều này minh họa cực kỳ sắc nét qua kết quả trận đánh đồn Ngọc Hồi. Đối mặt với hỏa lực quá mạnh, trí thông minh linh hoạt đã giúp họ nảy ra sáng kiến ghép 3 tấm ván lại, bọc rơm, bùn ướt để làm lá chắn thép cản đạn. Khi áp sát, họ lập tức bỏ mộc dùng đoàn đao cận chiến. Đó là một chuỗi hành động linh hoạt và hoàn hảo đến từng giây. Vậy, từ những trận chiến oai hùng thế kỷ 18 đó, chúng ta rút ra được những bài học gì khi đặt vào bối cảnh tổ chức quản lý hiện đại? Hãy nhìn vào sự đối lập mang tính quyết định này. Quân Tây Sơn thăng hoa và làm nên kỳ tích nhờ hiệu ứng Pygmalion, còn phía quân Thanh dưới trướng Tôn Sĩ Nghị lại là minh chứng sống cho hiệu ứng Golem. Vì quá tự mãn và đánh giá thấp đối thủ, kỳ vọng của Tôn Sĩ Nghị dành cho quân lính rất thấp, dẫn đến tâm lý chủ quan, cẩu thả và cuối cùng là sự sụp đổ toàn diện về nhận thức. Thái độ của người dẫn đầu thực sự định đoạt tất cả. Nhìn tới đây, chúng ta phải nói chậm lại một chút và nhìn nhận vấn đề một cách thấu cảm hơn. Khi nói về áp lực, chúng ta phải thừa nhận nó là một con dao hai lưỡi. Đặt kỳ vọng cao là rất lút, nhưng nếu vượt quá ranh giới thực tế, chúng ta sẽ rơi thẳng vào nghịch lý Pygmalion. Những mục tiêu trên trời không những không thúc đẩy được ai, mà còn tạo ra căng thẳng tột độ, lo âu và vắt kiệt sức lực hoàn toàn. Trách nhiệm đạo đức của các nhà quản lý ngày nay là phải biết cân bằng giữa những thách thức lớn lao và một khối lượng công việc khả thi để bảo vệ sức khỏe tinh thần cho cả đội ngũ.
Chìa khóa để giữ vững sự cân bằng đó chính là xây dựng niềm tin vào công cụ, hay means efficacy. Cũng giống như việc Hoàng đế Quang Trung cung cấp những tấm khiên ván bọc rơm ướt để binh lính yên tâm tiến lên, các nhà quản lý không thể chỉ bảo nhân viên cố gắng bằng miệng được. Chúng ta phải trang bị cho họ những công cụ, phần mềm và sự hỗ trợ vững chắc nhất. Chỉ khi có áo giáp phù hợp, con người mới có thể an toàn đi quả dúng báo. Để khép lại bài phân tích hôm nay, có một câu hỏi mà tất cả chúng ta đều nên tự ngẫm lại trong chính môi trường làm việc của mình. Liệu những kỳ vọng đang được đặt ra là một bệ phóng kiến tạo nên dòng chảy tập thể mạnh mẽ, hay thực chất chỉ là một gánh nặng âm thầm mời gọi sự kiệt sức? Hiểu được bài học từ năm 1789, chúng ta hoàn toàn có quyền chủ động lựa chọn đáp án để không ai phải gục ngã trước những áp lực của kỷ nguyên hiện đại. Cảm ơn mọi người đã đồng hành trong bài phân tích này.